Hồi ức Sài Gòn. Tôi chẳng nhớ Sài Gòn khi tôi trẻ, phố có sâu như phố của bây giờ. Chỉ nhớ thuở tiếng rao còn rất nhẹ, quyện dịu dàng trên quan gánh bán bưng. Hồi ấy, Sài Gòn đối với tôi như một người khách xa lạ, vừa dịu dàng vừa hờ hững xa xôi. Sài Gòn vui nhất là những buổi trưa, bởi tôi háo hức chờ nó từ sáng sớm. Với tôi, buổi sáng ở Sài Gòn không có gì đặc biệt ngoài những tiếng rao hàng của những người dân xứ Bắc. Hồi ấy, tôi không phân biệt được đâu là người miền Trung, miền Bắc, nên tôi gọi chung họ một danh từ là người Bắc. Sáng nào, họ cũng trò chuyện cùng nhau, hỏi han nhau, rồi bán mua, rao lên những câu từ mà tôi có cố gắng lắng nghe thế nào cũng không thể hiểu nổi. Tôi trở thành một người khách lạ, một đứa trẻ bơ vơ giữa Sài Gòn, bất đồng ngôn ngữ. Từ đó, tôi đâm ra chán ngán buổi sáng sớm vô cùng. Tôi thường nằm giật giờ, chờ tới trưa, chờ tới khi mẹ của nhỏ bạn cất cái thúng to đùng lên đầu và rao lên: "Ai khoai lang khoai mi hô." Rồi tiếng rao vang vọng, xa dần và chìm vào cuối hẻm. Chỉ chờ có vậy, tôi phóng xuống giường, chạy như bay qua nhà nhỏ bạn. Tôi chạy nhanh như vậy, nhưng vẫn còn chậm hơn mấy đứa bạn gần nhà. Tụi nó xúm xít bên những cái chảo nhỏ tí hon, những chiếc chảo đồ chơi của bọn nhóc chúng tôi. So với những chiếc chảo mà tôi tự nặn bằng đất sét ở quê nhà, thì chiếc chảo này hấp dẫn tôi ngay từ buổi đầu gặp nhỏ Thủy. Có lẽ vì vậy mà tôi đã đến nhà Thủy chơi, quen thân và hiểu được tiếng rao của mẹ Thủy. Mẹ của Thủy làm nghề buôn bán, còn bán thứ gì thì tôi không rõ, bởi bà đi từ sáng sớm, khi mà những đứa trẻ lên 8 như tôi còn đang say ngủ. Buổi trưa, khi mẹ Thủy bán thêm khoai mì, mỗi lần nấu khoai, bà hay cắt bỏ hai bên đầu củ khoai sống. Đó là món đồ chơi thú vị của Thủy và tôi cùng với mấy đứa trẻ trong xóm. Hôm nay tôi qua nhà Thủy trễ hơn một chút. Khi tôi đến thì các bạn khác đã cắt khoanh từng lát mỏng và chiên cả rồi. Chà, những mẩu khoai sắp vừa chín tới, trông ngon phải biết. Rồi thì những cuộc bán mua cũng rất nhộn nhịp chứ không phải chơi. Những lát khoai từ mảnh vụn của khoai lần lượt đến tay mỗi bạn. Tiền mua khoai là những chiếc vé số đã sổ rồi, mà ngày nào khách mua cũng ném trắng hai bên đường. Trò chơi giả, nhưng bánh khoai chiên thì ăn thật. Những chiếc lát khoai giòn rụm, béo ngậy được vớt ra từ những chiếc chảo đồ chơi thì còn gì bằng. Vừa ăn vừa xuýt xoa khen ngợi. Tất cả những đứa trẻ đầu buồn tóc rối, mặt mày bóng lưỡng dầu mỡ, ngồi bên nhau giữa thế giới đồ chơi đang bày la liệt dưới đất, trông như một bức tranh. Giây phút lung linh ấy chợt vỡ tan khi có tiếng người lớn gọi về ngủ trưa. Với tôi, phút giây buồn nhất của buổi trưa là đây, vì tôi không tài nào ngủ trưa được, và cũng chẳng có ai gọi tôi về nhà. Một số bạn từ giã nhau về ngủ, chỉ còn tôi và một vài đứa khác. Không ai kêu về thì lại bắt đầu lang thang trên phố để nhặt những tấm vé số, chuẩn bị cho cuộc chơi ném lon hại tiền bất tận vào buổi chiều. Rong ruổi chán thì những đứa trẻ như chúng tôi rồi cũng thành lem luốc, trán vã mồ hôi, chân thì mỏi nhừ, dính đầy bụi bặm.
chúng tôi lại rủ nhau về núp nắng ở những cơ sở nướng bánh Tây. Giờ này chắc người ta nướng bánh xong rồi. Mùi bánh thơm lừng luồn qua cửa, lôi cuốn chúng tôi đến thật gần cửa sổ. Nhìn người ta đang xếp bánh vào hộp đều tăm tắp mà phát thèm. Rồi từ trong cửa sổ, một bàn tay dịu dàng của cô công nhân chìa ra. Chị trao cho tôi khi thì một nắm bánh rõ to, khi thì một bịch đầy ắp những chiếc bánh đã bị bể hay bị cháy xém trong quá trình nướng. Nhưng với bọn trẻ chúng tôi, những chiếc bánh nóng hổi, thơm lừng bơ sữa kia là món quà quý giá khó mà quên được. Buổi trưa Sài Gòn giòn tan và chóng vánh, trôi nhanh như miếng bánh bích quy ngọt liệm tan trong miệng. Và cũng chẳng biết từ bao giờ Sài Gòn đã quyện vào tôi với những mùi vị xa xôi, vừa lạ vừa quen, vừa thành thị kiêu sa, vừa dân dã bụi đời. Nhưng có lẽ thứ để lại trong tôi ấn tượng sâu đậm nhất chính là tiếng rao khoai lang khoai mi hô, tiếng của người đàn bà xứ Huế, tiếng rao trong khắc khoải đợi chờ của những đứa trẻ, tiếng rao làm dịu cái nắng ban trưa nhưng cháy lên trong lòng tụi nhỏ biết bao cảm xúc vui buồn. Tiếng rao mà suốt mấy tháng trời ở thành phố tôi mới nghe rõ được nội dung cần rao bán, để rồi nó theo tôi suốt dọc dài những năm tháng cuộc đời. Và sau này, trong văn thơ, ai đó đã thổi hồn vào tiếng rao, làm cho gánh hàng rong thêm màu thi vị. Chỉ có tôi biết, người bán hàng rong ruổi muôn đời vẫn tần tảo với nắng mưa, dãi dầu theo năm tháng. Tiếng rao chỉ cất cánh trong thơ ca. Ngày nay, khi công nghệ phát triển, việc rao bán cũng tiến bộ hơn với nhiều hình thức. Người ta có thể thu âm tiếng rao hàng rồi dùng cái loa phóng thanh mà phát. Mỗi lần đi chợ hay vừa đi đến đầu hẻm là ta có thể nghe được cái loa di động ấy. Tuy rõ ràng rành mạch, không cần lắng cũng nghe, không cần tần ngần phân tích hay tò mò gọi người bán lại để xem họ bán cái gì. Nhưng tiếng rao thời đại hôm nay không còn uyển chuyển, luyến lấy, không còn sâu lắng đi vào lòng người, làm nên những ký ức quen thuộc, khó quên như tiếng rao xưa. Trái lại, nó trở nên khô khan, vô hồn, đầy phiền muộn. Để rồi có đôi lúc, khi phố xá về đêm, khi những cái loa thời đại ngưng bặt, người ta lại thèm tiếng gõ cốc cốc của người bán hủ tiếu gõ, hay đơn giản là tiếng rao vội vàng, ngượng ngập bánh giò đây của một ai đó bán hàng giữa đêm khuya. Tiếng rao ở Sài Gòn độc lạ với nhiều hình thức khác nhau, từ tiếng len keng của chú bán cà lem đến tiếng rao lanh lảnh của cô hàng cào phớ, chị bán bánh canh, bánh bò, hay tiếng gõ lách cách của anh bán hủ tiếu gõ, tiếng rung lắc những chiếc nắp phén của những người làm thợ massage. Tất cả đều trở nên nhịp nhàng, luyến lái, uyển chuyển, quyện vào đời sống vội vã mưu sinh, làm nên cung bậc cuộc sống. Những âm thanh ấy rất đời thường, nhưng đòi hỏi những trải nghiệm sâu sắc của người lắng nghe. Thật thi vị khi những người từng trải mới hiểu được ám hiệu của ngành nghề. Người sành ăn hay thường ăn mới nghe giai điệu giao bán mà gọi món. Đôi khi người ta không thèm ăn mà thèm tiếng rao, thèm cái không khí ban trưa đang oi bức, lại dịu đi bởi một tiếng dao ngọt ngào
vắng vẳng. Ai ăn bánh tráng kẹo không? Ai ăn khoai lang khoai mì không? Hay giữa đêm thanh vắng, những rau khắc khoải xa dần theo tiếng dép đến tận cuối con đường, mang theo cả một nỗi buồn cô quạnh, nỗi nhớ xa xôi đến nao lòng. Các bạn đang nghe audio Hành trình mây trắng, ký ức Sài Gòn.